Sáng nay 31 tháng 3, tại trường Cao đẳng nghề Tây Ninh, phường Tân Ninh, Sở Giáo dục và Đào tạo tổ chức hội nghị định hướng học sinh sau trung học cơ sở, trung học phổ thông năm học 2025-2026. Qua các báo cáo tham luận tại hội nghị cho thấy, trong thời gian qua, công tác giáo dục định hướng học sinh sau trung học cơ sở, trung học phổ thông được sự quan tâm chỉ đạo lãnh đạo, sự hỗ trợ phối hợp của cơ quan đoàn thể các cấp và sự đồng thuận của xã hội và nhân dân. Tuy nhiên, một số địa phương chưa có cơ sở giáo dục nghề nghiệp làm ảnh hưởng không nhỏ đến công tác định hướng, phân luồng học sinh sau trung học cơ sở, trung học phổ thông. Gia đình học sinh chưa quan tâm đến hướng đi cho con em sau trung học cơ sở, trung học phổ thông. Học sinh chưa chọn được hướng đi trong tương lai. Động cơ học tập còn hạn chế nên không tiếp tục vào học cấp trung học phổ thông hoặc tham gia học nghề. Hội nghị là dịp để các đại biểu trao đổi, đề xuất giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác định hướng, phân luồng học sinh trong thời gian tới, góp phần giúp các em có lựa chọn ngành nghề phù hợp.